chào đón đến toàn thể các cụ các ông các bà, cô dì chú bác bạn trẻ nam nữ thanh niên. Chúng ta không quản ngày đường xá xa xôi, không quản ngày mà nắng bất chút thời gian vàng ngọc của mình, chúng ta đã cùng hồi tụ đông đủ trở về đây tại bản lề xã Đồng Cỏ, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La để cùng tham dự lễ mừng tờ rơi cát của gia đình ông bà ông Quyết cũng như anh chị Quyết Trường trong buổi trưa ngày hôm nay. Với lời nói đầu tiên cho phép ông Thoại và ông Hậu sẽ được thay lời cho gia chủ xin gửi tới các vị lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành và một lời chúc mừng năm mới an khang thịnh vượng. Dạ vâng, kính thưa thể quý vị thân mến, ở mỗi con người chúng ta ai cũng có một niềm mơ ước, một khát khao cháy bỏng cho mục tiêu và đam mê của chính mình. Và ngày hôm nay, gia đình ông bà Hồng Quyết, gia đình anh chị Quyết Trường cũng đã thỏa lòng và mãn nguyện khi đạt được mục tiêu cao cả, đó chính là xây được một phương người khang trang, một ngôi nhà vô cùng sạch đẹp được mọc lên tại bản lề xã Đồng Cỏ, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La của chúng ta. Dạ vâng, và ngay bây giờ trong khoảnh khắc huy hoàng này, chúng tôi cũng xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị chúng ta sẽ cùng tạm ngưng lại ít phút và cùng nán lại câu chuyện riêng tư của mình và cùng hướng ý nhìn của mình về phía cánh cổng hoa để cùng chào đón đại gia đình của chúng ta sẽ cùng trở về trung tâm sân khấu. Dạ vâng, và ngay bây giờ xin được trân trọng kính mời đại gia đình anh chị Quyết Trường cũng sẽ trở về trung tâm sân khấu để cùng ra mắt diện kiến đến toàn thể khách quý. Vâng, xin mời. Và quý vị chúng ta không nở ra những tràng vỗ tay thật lớn để cùng chào đón đại gia đình hạnh phúc chúng ta được có cả nhà mình ơi. Rất là tuyệt vời. Tại gia đình hạnh phúc chúng tôi đang nở những nụ cười tươi bước tiến về trung tâm sân khấu để ra mắt sự kiện chúc khách quý của gia đình rồi. Và kính thưa quý vị và đi đang dừng ở trên trung tâm sân khấu lúc ngày đây, chúng ta được chứng kiến một đại gia đình hạnh phúc, gia đình tuyệt vời của chúng tôi trong buổi trưa nay, đó chính là gia đình ông bà ông Quyết cũng như anh chị Quyết Trường trong buổi trưa nay. Với toàn lòng kính thành kính cũng là một người lời cảm ơn tới toàn thể khách quý của gia đình. Xin được trân trọng kính mời đại gia đình chúng ta hãy cùng nở nụ cười thật tươi, hãy cùng kết hợp với Hoàng Thoại và Hồng Âu, hãy cùng cúi một cái cúi đầu thật sâu. Thế giờ để chào ra mắt diện kiến đến toàn khách quý của gia đình. Với đây chào xin phép được bắt đầu. Dạ vâng, thưa quý vị thân mến, ngôi nhà là nơi để che nắng che mưa và là nơi để chủ đề sau mỗi giờ làm việc mệt mỏi, là nơi để mỗi thành viên của đại gia đình của chúng ta tạo nên khoảnh khắc hạnh phúc nhất của tổ ấm. Dạ vâng, gia đình là nơi có tình yêu bắt đầu và từ đó có tình yêu không bao giờ kết thúc. Sống theo dòng chảy của thời gian, sống trước cuộc đời này thì bất cứ ai cũng mong muốn được ấm no và hạnh phúc. Và ngày hôm nay, gia đình của ông bà Hồng Quyết cũng đã thỏa lòng và mãn nguyện khi đạt được mục tiêu cao cả là xây cho mình một phương người khang trang. Và với sự hiện diện đầy yêu thương của toàn thể quý vị quan khách quý, chúng ta đã không quản đường xa xôi, bước trên thời gian vàng ngọc của mình cùng trở về đây chúc mừng cho tân gia chủ của chúng ta sẽ chính thức bước vào căn nhà mới. Với cái thường việc mình hôm nay rất mạnh cho người tổ chức chương trình tôi hôm nay được thay mặt cho gia chủ, chúng tôi có lời muốn nói rằng hân hoan mừng đoàn đến khánh thành nhà kiên cố cao tầng lộng lẫy khang trang, niềm hạnh phúc cũng từ đó về đây xuân về và từ đây sẽ vui mừng đón khách gần xa. Kính thưa quý anh chị trân trọng và thân mến, ngôi nhà là nơi để che nắng che mưa và là nơi chúng ta trở về sau những giờ làm việc mệt mỏi. Sống trong cuộc đời này thì ai có mong ước được ấm no và hạnh phúc, nhưng để làm được những điều đó thì phải trải qua rất nhiều yếu tố khó khăn và áp lực. Và yếu tố thứ tự đó chính là xây dựng được một ngôi phương người khang trang sạch đẹp. Với cái thời vị thân mến, gia đình ông bà Hồng Quyết cũng như anh chị Quyết Trường đã chung sống với nhau một tình yêu chung thủy, đã cùng nhau cố gắng nỗ lực vun đắp vươn trải tích góp không ngừng. Ngày hôm nay nơi đây, thành quả gia đình ông bà cũng như anh chị đã gặt hái được đó chính là xây dựng được một ngôi nhà khang trang được mọc lên tại bản lề xã Đồng Cỏ, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La. Ở đó thì có bếp lửa và tiếng hát, có tiếng kêu đùa của trẻ thơ, có những niềm vui bất tận. Và ngày hôm nay, trước sự chứng kiến của quý vị đã đến chứng kiến cùng chung chia niềm vui cùng với gia đình ông bà cũng như anh chị sẽ chính thức bước vào căn nhà mới. Và để giờ này không để cho quý vị chúng ta phải chờ đây thêm một giây phút nữa. Ban tổ chức chương trình chúng tôi xin phép được trình trọng tuyên bố hôm nay ngày 14 tháng 1 năm 2025, tức ngày 15 tháng 12 năm Giáp Thìn. Và để giờ này không để quý vị chúng ta phải chờ đây thêm giây phút nữa. Ban tổ chức chương trình chúng tôi xin phép được trình trọng tuyên bố
lễ mừng tấn Sơn Cát, tấn Tài, tấn Lộc, tấn Bình An của gia đình ông bà ông Quyết cũng như anh chị Quyết Trường xin phép chính thức được bước chào. Trước ngày vào ngày thứ năm hai xuân, hãy đi xuống làm vướng tóc và một bát chương trình có sau đây tăng ngày tăng ca hừ ông bà không quyết các bạn ủy ai quyết trường đi còn trước khi tôi làm cò sau để trên còn trước lúc người trường phủ trời lì trước tôi vị thử phủ trời quan trước phủ trang đánh sàng bạn lại bằng những người mất đồng sau trước số lý trang giỏ sớ ngựa cửa mẹ nắp tiền sau trước số mai thành niên tuổi sòng xa sáng sao các bạn hết rào xào phà ông bà các bạn ủy ai qua cửa trong này hết lố có cửa hết bọt các bạn ông bà các bạn người ai đời em biển ép thái ánh ngay món nói sau lì từ lò tiền lòng ngươi xin có ngân khải qua cửa trắng bất giống sửa lại ngân khải phát hài hồng cửa trắng bất giống sửa lại ngân bị ca trắng hè bóp khóa cửa hang từ lò tiền lòng ngươi xin có người ai cửa trắng pin sửa ở lính mất dày nhất xe tán xe mất dày nhất xe tài tán láng mất vòng trong có lúc canh tả có tròi bút sờ mà chống ai xảy sờ mất tròi tiền mưa xin cửa lại người lại biết còn cháu nó hết cầu tầng trong sức lượng có rằng cửa trắng hề biển thân từ lọc biển lòng ngươi xin có mời đi người hát cờ các bà ông bà cửa trắng hà lầy mời đi vết trần mời sản vết cha mời làm chém hát vì chất bà bà trắng lầy là hát cực mất non là con cực mất rú đến nói chứ cực mất mà mất về thầu kế chứ cực mất mặn mất dưng giữa cứ nốt vì xem thầu thầu tiền đường hoa bày lại ngang đây như thế nào tôi làm chiếc biển má không có bằng chiếc số bằng muốn rơi xẹt trong bếp pì chiếc biển ngất làng lì bước đi chơi chay từ lọc biển lòng ngươi xin có hỏi mà đi ông bà Hồng Quyết các bạn người hai quyết trưởng giảm tập bếp xưởng bước heo giảm tập bếp hào bước trên chẳng kéo này các con luồng nó bắt tổ chân thịt không các bạn ấy chẳng này cá mấy ảnh im số bạn tờ hai đường lại huyện lại sáng nhưng chắc lại bạn phủ bạn rút lại phường cầu bò càng hắn bắt phải lúc nờ sờ đi bị hồ kiềm ông càng bắt tủ bắt tôm trong mắt khác mới lặng xuống ông bà các người hai các bạn ấy hãy đi xếp làm rú tóc một nó ba có bó biết rằng gần xưa nó sau này tăng hàng tăng ông bà các người hai sống hít quát sòn chút các các vườn hợp bò mẹ pin ông báo quyết đi quan lời hồi xưa xếp làm sò chút hợp bò mẹ và góc sườn hợp hết rào chủ phủ nọ côn chú hợp bò mẹ phủ dê bia bàn nhường tướng trả bàn phủ dê bia mất nhường tướng trả hù phủ bên cạnh ca đế tướng bàn không phủ xuất động dưới nát đi bà tà màu đường tu tàu hợp bắt nhảy sườn dao phủ đến đi bay sáng để bay phủ trả bàn phủ đến đi làm có để làm có quấy nổ xếp bì nhắc đi lồ nào sao bì nhắc đi lồ xày có ông các bà ông đi bị mới phần cơ lốc tư du lịch sát đồ miền rút xiềng khánh tả viên lớp chơi phần cơ những sổ số và bắt chúng ta bé tỷ sao tỷ nữa số mãi xem chúc phủ lại quên đây đó. Vâng, kính thưa quý vị thân mến, còn là những tình cảm của toàn thể quý vị trở về với tân gia truyền của chúng ta ngày hôm nay thì những ngày làm bác, làm em, làm anh, làm chị có sẽ có những món quà để gửi gắm cho tân gia truyền của chúng ta. Và với món quà trong ngày vui xin được trân trọng kính mời trở về trung tâm sân khấu món quà đến từ gia đình bác Minh Oanh, gia đình bác Tuân Mai có sẽ có những món quà để cùng gửi gắm cho tân gia truyền của chúng ta. Xin được trân trọng kính mời đại gia đình của chúng ta có tên trong danh sách trao quà. Chúng ta sẽ cùng nhanh chân sờ bước trở về trung tâm sân khấu để cùng gửi gắm món quà của mình ạ. Vâng, xin mời. Trân trọng giới thiệu với món quà đến từ gia đình bác Nghiệp Thành và món quà đến từ gia đình em Hải Huyền và món quà đến từ gia đình em Thắng Sôn và món quà đến từ gia đình cậu Nhâm Triểu và món quà đến từ gia đình anh Doãn Kiên. Vâng, xin được trân trọng kính mời quý vị, chúng ta có tên ở trong danh sách, chúng ta hãy cùng trở lại trung tâm sân khấu để gửi gắm những món quà yêu thương nhất của mình gửi gắm đến đại gia đình hạnh phúc chúng tôi trong buổi hôm nay. Vâng, xin được trân trọng kính mời. Dạ vâng, kính thưa quý vị thân mến, và trong suốt quá trình xây dựng ngôi nhà mới thì đại gia đình của chúng ta chắc hẳn cũng đã nhận được những tình cảm, những ngày công góp sức của những người làm bác, làm anh, làm chị, làm em, hàng xóm láng giềng cũng như là các bác thợ xây đã giúp gia đình hoàn thiện được ngôi nhà như ngày hôm nay. Và chúng tôi những người làm chương trình xin được thay mặt cho tân gia chủ xin được cảm ơn tới những người làm bác, làm anh, làm chị, làm em, hàng xóm láng giềng cũng như là các bác thợ xây. Chúc cho đại gia đình của chúng ta vui tròn sức khỏe, trẻ trong tâm hồn, khát trong lý tưởng, trưởng thành trong mọi lĩnh vực. Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn. Vâng,
kính thưa quý vị và ngài gia đình, chúng tôi đang mong muốn rằng đó chính là món quà đến từ phía quý vị. Vị chúng ta có biết là món quà gì không ạ? Đó chính là một tràng vỗ tay thật lớn trị giá 20 tỷ đồng đến từ phía quý vị ạ. Và chúng ta hãy cùng nổ ra một tràng vỗ tay thật lớn trị giá 20 tỷ đồng để cùng chúc mừng cho đại gia đình hạnh phúc chúng tôi được có con nhà mình ơi. Xin cảm ơn quý vị chúng ta rất là nhiều. Dạ vâng, và xin được trân trọng cảm ơn món quà đến từ gia đình bác Nguyên Anh, gia đình bác Kim Thanh, gia đình bác Nghiêm Thanh. Và xin được trân trọng cảm ơn món quà đến từ gia đình em Hải Huyền, gia đình em Thắng Sơn, gia đình Cột Nhung Triều, gia đình em Doãn Kiên. Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn. Vâng, thưa quý vị và ngày giờ phút này để tạo nên khoảnh khắc rực rỡ hạnh phúc nhất cho gia đình hạnh phúc chúng tôi trong một trong đây. Hôm thoại sẽ được tha thiết và trân trọng kính mời tới thân vị. Chúng ta hãy cùng chuẩn bị rót về những chén rượu thật tình cảm thật trân quý của mình. Và chúng ta sẽ cùng khởi thân đến giây khoảng tầm 10 giây. Sẽ cùng hướng ly của mình về trung tâm sân khấu. Cùng uống với đại gia đình chúng tôi một chén rượu được không còn nhà mình ơi. Sức mãi xuôi mới khái đầu mặt tiền chén này đâu. Hoàn toàn ở trên này Diệp Thiên hoặc sức mãi xuyên. Các bác sức mãi ai giáo tàu mà ship giày vì nào nghe không cả là tứ khử dốc chén mắt tắt trung tâm sân khấu ông cả là chén lẩu tôi thương xuất khỏi trên này báo pin nào ơi. Dạ vâng, kính thưa quý vị thân mến, và một lần nữa chúng tôi đi hết làm chương trình xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị chúng ta xin rót thật đầy ly rượu của mình thật tình cảm thật chân quý, và chúng ta sẽ cùng nâng ly hướng về trung tâm sân khấu uống với đại gia chủ của chúng ta và cùng hô to theo khẩu hiệu của Hoàng Thoại 1 2 3 xô 2 3 xô 2 3 chúc mừng tân gia đại cát với cả nhà mình ơi. Hoàng Thoại phó đóng bày hiện là số 7 số 2 khải năm bán là xin đến nổ khải năm lẩu trái kiều xin đến người ơi khải lẩu ngọt đơ cả lẩu cho em là tiền cứ xin đến nổ. Với là Hoàng Thoại sẽ làm việc đến tất vì chúng ta khoảng tầm 10 giây và chúng ta sẽ cùng khởi thân đứng dậy được không cả nhà mình ơi. Số 7 số 2 ông cả là tướng cường giáo ship giày trên này bảo ông đi nào ơi. Dạ vâng, xin được trân trọng kính mời ông cả là chúng ta dốc chén từ mắt tắt trung tâm sân khấu. Ông cần hô 1 2 3 xô 2 3 xô 2 3 chúc mừng toàn dân cát nó pin nào nữa chứ lại báo pin nào ơi. Ba mini chén lẩu y hành tè tất cả mơ tó sổ số trên chúng bé tỷ nó pin nào nữa. Ba phần lẩu có hành nó chứ mất chúng đấy nổ. Chúng ta đã sẵn sàng trước cả nhà mình ơi. Đợi gia đình mình ơi. 1 2 3 xô 2 3 xô 2 3 chúc mừng tân gia đại cát hào hàm bên số 7 xuyên nhất thiên sư lều nhất thổ sư nhạc lên đó. Xin được trân trọng cảm ơn toàn thể quý vị và khách quý. Chúng ta đã tạo nên khoảnh khắc hạnh phúc ở cùng nhất vừa rồi và kính chúc cho toàn thể quý vị chúng ta sẽ gặp được nhiều may mắn trong cuộc sống. Chúc cho đại gia đình của chúng ta vui trong sức khỏe, trẻ trong tâm hồn, khôn trong lý tưởng, trưởng thành trong mọi lĩnh vực. Vâng, kính thưa quý vị, như vậy trong khung giờ vàng phút ngọc giây kim cương, ban gia đình đã chọn để ra mắt thiện đến thân khách quý của gia đình. Với đây một tân gia cát của gia đình ông bà Hồng Nguyên của nhà anh chị quyết trưởng trong một trong này cũng đã được diễn ra thành công và rực rỡ. Và ngay giờ phút này đây xin được trân trọng kính mời đại gia đình chúng ta sẽ cùng sẽ chuyển ở phía từng bàn tiệc rượu đã gửi lời cảm ơn tới toàn thể khách quý của gia đình, cũng như tới những người bạn của mình đã cùng trở về chúng tôi bữa cơm thân mật cùng với gia đình trong buổi hôm nay. Vâng, xin được trân trọng kính mời.